Yo guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Poker của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Master League Open. Với MVP team cũng là một team quen thuộc của mình đã share ở một trong những video trước đây chứ, đó chính là Ho-Oh D-League. Ở backline sẽ là Origin Form, Dianya và Zekrom. Đây chính là team Ho hai rồng rất nổi tiếng ở Việt Nam và đã từng giúp cho rất nhiều trainer ở Việt Nam leo legend trong những mùa gần đây. Và hôm nay MVP team này sẽ được thực hiện bởi trainer Trà Bên Hải Phạm. Đây cũng chính là team đã giúp cho anh ấy lên legend, và trong video lần này thì MVP team này đã được anh ấy sử dụng để thi đấu ở các trận Go Battle League với elo rank khoảng 3001 trở lên. Nói về một tí đối với team này thì mình cho rằng với việc Ho D-League chúng ta sẽ có những Pokemon gọi là hard counter như là Origin Form Bankia, cùng với đó là một số Pokemon rồng khác như là Zekrom, Reshiram. Bên cạnh đó, team này cũng tương đối là gặp nhiều khó khăn với một số Pokemon khác như là Therian Form Landorus với Stonette, Sensing Storm, hoặc là một Pokemon mới nổi khác được update move Nature's Magnet, đó chính là Sabukoko. Sabukoko hoàn toàn có thể đánh rất tốt với cả ba Pokemon của chúng ta trong team này, nhưng hiện tại thì Pokemon này cũng không quá phổ biến ở giải Master League, cho nên chúng ta cũng không phải quá lo ngại về điều này. Cụ thể những trận đánh PvP trong ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào? Mình mời các bạn đi vào nội dung chính của video ngày hôm nay. Ở trận đánh đầu tiên thì chúng ta sẽ có Ho-Oh D-League đối đầu với Jason, một Wood League. Jason có thể tiếp đi mua Wild Shark, tuy nhiên Wild Shark không thể one shot Ho-Oh, và đó là lý do vì sao đối phương phải overfarm và bắt buộc phải thả hai đòn Wild Shark cùng một lúc. Điều này tạo điều kiện cho Ho-Oh có thể thực hiện đòn Sacrifice đầu tiên và lấy được shield đầu tiên của đối thủ. Jason sau khi sạc đủ 2 move đã tung đòn Wild Shark, và đây chắc chắn sẽ tiếp tục là một Wild Shark. Shaban đã quyết định down shield đầu tiên để có thể chặn đòn Wild Shark thứ hai đến từ phía Jason, và anh ấy ngay lập tức thả đòn Braybird khi đối phương thực hiện thêm một fast move quick attack, và Braybird đã KO được Jason, giúp Shaban lấy được lead tương đối là dễ dàng. Pokemon thứ hai của đối phương là Ho-Oh, và anh ấy đã ngay lập tức swap sang Zekrom để draw Pokemon ở backline của đối phương, đó chính là Origin Form Dialga. Và với việc Ho-Oh và với việc Zekrom của Shaban đang đi đòn Outrage và Outrage đã đi trúng đích, thì đây xem ra sẽ là một good game cho Shaban. Shaban đang đợi Squid Clock quay trở lại và anh ấy đã tung ra Pokemon cuối cùng, đó chính là Origin Form Dialga. Dialga thực chất ra cũng không có một matchup quá vượt trội so với Ho-Oh, và Ho-Oh có thể đánh neutral lên trên Dialga bởi các đòn Sacrifice, và đó chính là Sacrifice cộng của đây chính là một Apex Ho-Oh, và đó chính là một đòn thế rất mạnh của đối phương. Shaban của chúng ta vừa có một pha timing không được tốt khi để cho đối phương sneak hoàn toàn một đòn Incinerate quay trở lại, và sau khi lấy được shield cuối cùng anh ấy đã quyết định tung ra Ho-Oh để có thể ép buộc đối phương phải nhả trap move, và đối phương bắt buộc phải nhả đòn Braybird. Điều này tạo điều kiện cho Shaban chỉ cần tung một đòn Iron Head đến từ phía Dialga là hoàn toàn có thể hạ gục được Ho-Oh của đối phương, và giúp cho anh ấy giành được chiến thắng trong game đấu đầu tiên. Very good game. Chuyển sang game đấu thứ hai, chúng ta có Ho-Oh D-League đối đầu với Jason một lần nữa. Nếu như các bạn để ý thì ở giải Master League thì Jason gần như luôn luôn sẽ sạc cho đầy đủ gần như là 2 move, và sau đó sẽ tung ra 2 đòn Wild Shark liên tục. Và nếu như Jason chỉ sạc khoảng đến 7 đến 8 đòn Fast Attack thì đó chỉ có thể là play round, gần như là như vậy. Lần này Shaban đã down shield để chặn đứng được đòn Wild Shark đầu tiên, và nó đã chấp nhận sang đòn Wild Shark thứ hai. Ho-Oh của Shaban vẫn còn tương đối khỏe, và nó đã ngay lập tức thả thêm một đòn Braybird để có thể kết liễu Jason từ phía đối phương. Nhưng đòn Braybird đã lấy được shield cuối cùng từ Jason, và nó đã ngay lập tức swap sang Zekrom. Jason của đối phương đã timing cực kỳ tốt và quyết định thả trap move ngay trước khi Zekrom có thể tung trap move, nhưng đó chỉ là close combat, và Pokemon thứ hai của đối phương chính là
Dialga. Zekrom đã set move Outrage và Outrage đã đi trúng đích vì đối phương không còn shield, khiến cho HP của Dialga giảm rất sâu. Mặc dù đã mất switch, tuy nhiên Shaban vẫn đang có lợi thế vì anh ấy vẫn còn một Dialga đầy khỏe mạnh và kèm với đó là một shield up so với đối phương. Theo như mình nghĩ đây chỉ là đòn Iron Head, bởi vì đối phương không thể nào sạc được Raw of Time hoặc Draco Meteor nhanh đến như vậy. Đúng như vậy, đó chỉ là Iron Head. Và đối phương đã quyết định quay trở lại với Zacian để tung đòn Close Combat. Ở hero rank này, Dialga gần như sẽ bị hạ gục bởi Close Combat, đó là lý do anh ấy phải shield. Và sau khi đối phương tung ra Pokemon cuối cùng Kyogre thì Dialga chỉ việc tung một đòn Draco Meteor và Shaban đã quyết định ấn đa chạm một tí để có cơ hội farm thêm một ít energy, tạo điều kiện cho anh ấy có thể tung được move Iron Head ngay trước khi đối phương tung được một đòn Close Combat. Đối phương đã phải đầu hàng. Very good game. Game đấu tiếp theo, chúng ta có Ho-Oh Direct đối đầu với một hard counter, đó chính là Origin Form Palkia. Như mình đã nói, ở trong rank này thì matchup này thì Shaban bắt buộc phải swap sang Dialga ngay lập tức, và anh ấy cũng đã gặp phải một Pokemon tương đối là khó chịu khác, đó chính là Xerneas. Xerneas có thể access cả hai đòn Moonblast và Close Combat. Cả hai đòn này đều đến tương đối là ổn, và đặc biệt là Close Combat sẽ đến super effective lên trên Origin Form Dialga. Đây là CMB với đòn trọng khu thứ hai đến từ Xerneas và đó tiếp tục là Moonblast. Nhưng Shaban cũng không cần phải quá lo lắng vì anh ấy có thể quay trở lại với Ho-Oh và hoàn toàn Incinerate farm down Xerneas để có thể tích trữ đến gần như 100% năng lượng trên Ho-Oh, tung ra các đòn Brave Bird nếu như Palkia của đối phương quay trở lại. Palkia đã quay trở lại đúng như mình dự đoán, và có lẽ sau đòn Sacrifice này thì Shaban sẽ tiếp tục ở lại với Ho-Oh và sạc thêm được một Brave Bird. Sau khi tung Brave Bird, nếu như đã lấy được shield cuối cùng của Palkia thì anh ấy có lẽ sẽ quay sang swap sang Zekrom, Pokemon cuối cùng của anh ấy. Đòn Brave Bird đến từ phía Ho-Oh đã đi trúng đích và anh ấy đã ngay lập tức swap sang Zekrom và Dragon Breath down Palkia của đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương là Mewtwo. Và với hero rank này của Zekrom thì Mewtwo cần phải có đến 2 Side Strike hoặc là một đòn Ice Beam để có thể KO Pokemon này. Đòn Fusion Bomb vừa rồi đã lấy được shield cuối cùng của đối phương và đối phương đã chọn quay trở lại với Xerneas. Shaban đã chọn không thả bất kỳ trap move nào và chấp nhận tank đòn Moonblast hoặc là Close Combat đến từ phía Xerneas. Đòn Close Combat đã đi trúng đích khiến cho HP của Ho-Oh giảm còn rất sâu. Nhưng có lẽ như Mewtwo sẽ không kịp thời có đủ Hyper Side Strike. Không, như vậy là Mewtwo đã có đủ Hyper Side Strike và đòn Side Strike này chắc chắn sẽ KO được Ho-Oh, trainer của chúng ta để thua game tương đối là đáng tiếc. Và anh ấy đã quyết định ngay cái khúc anh ấy đã thua trận. Quả là một trainer anh hùng. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Ho-Oh League Mirror. Shaban đã chấp nhận để cho đối phương ra đòn trước và anh ấy sẽ sạc đủ 100% năng lượng để tung ra đòn Brave Bird. Brave Bird sẽ gây ra một lượng damage tương đối lớn nếu như đối phương không shield và đối phương đã chơi tỉnh táo khi shield đòn này. Shaban đã ngay lập tức swap sang Zekrom và draw out Pokemon đã backline của đối phương là Dialga. Và Zekrom sau khi farm thật nhiều năng lượng đã quyết định tung đòn Outrage để hy vọng có thể lấy được shield cuối cùng của đối phương. Tuy nhiên Dialga đã không shield và Zekrom hoàn toàn có thể lấy được Squid nếu như anh ấy shield đòn này, và Shaban đã chấp nhận để mất Squid. Tuy nhiên anh ấy vẫn đang up shield và có một lượng năng lượng tương đối là khá trên Ho-Oh. Trainer của chúng ta quyết định tung ra Pokemon cuối cùng là Origin Form Dialga và Pokemon cuối cùng của đối phương là Xerneas. Với việc các đòn Iron Head sẽ đến super effective lên Pokemon hệ tiên như Xerneas và trainer của chúng ta vẫn đang up một shield thì anh ấy hoàn toàn có thể làm chủ cuộc chơi bằng cách tung ra các đòn Iron Head và shield các sạc move đến từ phía Xerneas.
Đòn Iron Head đầu tiên nó đến từ phía Dialga đã đi trúng đích và khiến cho HP của Xerneas còn lại rất ít. Shaban đã quyết định down shield để chặn đòn Moonblast thứ hai đến từ Xerneas. Và đối phương đã quyết định quay trở lại với Ho-Oh, và trong tình huống này trainer của chúng ta có lẽ sẽ tung một đòn Draco Meter. Nếu như đòn này lấy được shield cuối cùng của đối phương, anh ấy sẽ quay ngược sang lại Ho-Oh và tung một đòn Brayburst nữa để kết liễu Ho-Oh của đối phương. Đúng như vậy, đòn Draco đã lấy được shield từ phía Ho-Oh của đối phương và Ho-Oh của Shaban vẫn đang có năng lượng dẫn trước, do đó anh ấy đã kịp thời tung ra một đòn Brayburst để kết liễu đối phương. Xerneas của đối phương vẫn không có cửa chơi trong game này, bởi vì chỉ 2 đòn Incinerate nữa là đã kết liễu Pokemon này. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Hylic, đó chính là Dragonite D-League. Và với việc chúng ta có 2 Pokemon rồng khác ở backline thì Shaban đã quyết định swap sang Zekrom, xây swap con ấy trong đội hình này. Đòn Dragon Claw đến từ D9 đã đi trúng đích và Shaban đã kịp thời sạc đầy đủ một đòn Fusion Ball, và Fusion Ball gần như sẽ chắc chắn lấy được shield từ phía Dragonite. Đúng như vậy. Một lần nữa, trainer Shaban của chúng ta lại để Max Quick, tuy nhiên anh ấy vẫn đang có lợi thế là một shield so với đối phương và đang có năng lượng dẫn trước trên Ho-Oh. Không biết trainer của chúng ta đang tin tính điều gì ở game đấu này đây. Anh ấy đã tung ra Pokemon cuối cùng Dialga và shield được đòn Super Power từ Dragonite. Pokemon thứ hai của đối phương là Ho-Oh. Có vẻ như trainer của chúng ta đang timing thật sự không tốt trong ngày hôm nay. Tuy nhiên với việc đối phương đã quyết định thả Chapmu ngay lập tức và Shaban đã nhanh trí khách được đòn Sacrifice lên trên Ho-Oh, và Ho-Oh của anh ấy đã kịp thời tung thêm một đòn Brayburst, và Brayburst đã vẫn chưa thể kết liễu được Ho-Oh của đối phương, bởi vì Ho-Oh của Shaban đã bị debuff attack bởi đòn Sacrifice, và Sacrifice một lần nữa đến từ Ho-Oh đã kết liễu Ho-Oh của Shaban. Pokemon cuối cùng của đối phương là Mewtwo. Cần phải cẩn thận, đối phương hoàn toàn có thể cast Chapmu lên trên Dragonite đang còn rất ít HP. Side Strike đến từ phía Mewtwo đã bị chặn đứng bởi Dialga. Trainer của chúng ta đã chơi cực kỳ tốt khi quyết định quay một turn và tung đòn Draco Meter để kết liễu Mewtwo. Đây là một phương pháp chơi tương đối an toàn vì nó sẽ giúp cho trainer của chúng ta không bị cast Chapmu lên trên Pokemon khác của đối phương. Very well played. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Ho-Oh D-League đối đầu với một League Mirror khác, và có vẻ như trong tình huống này thì trainer của chúng ta sẽ chơi như mọi khi, đó chính là cố gắng sạc đủ 100% năng lượng. Đối phương đã swap sang Zygarde và Ho-Oh của Hải Phạm bắt buộc phải tung một đòn Sacrifice để có năng lượng trước, và anh ấy quyết định sạc thật nhiều năng lượng, kèm với đó là dụ cho Zygarde của đối phương thả đòn Chapmu Crunch trước. Sau khi đối phương đã quyết định thả đòn Crunch thì Hải Phạm đã quyết định swap sang Origin Form Dialga vào. Có lẽ như anh ấy sẽ one shield và hoàn toàn farm down. Không, như vậy là anh ấy đã không shield, bởi vì đó chỉ là đòn Crunch. Và trainer của chúng ta bắt buộc phải thả đòn Iron Head trước khi Zygarde sạc được thêm một đòn Crunch. Iron Head đã KO được Zygarde từ phía đối phương. Ho-Oh của đối phương vừa quay trở lại, và trong hao rank này của Dialga thì một đòn bất cứ là Chapmu nào đến từ phía Ho-Oh cũng có thể KO. Trainer của chúng ta đã quyết định tung đòn Draco Meteor. Draco đã đi trúng đích. Game có vẻ hơi lag, và có vẻ tình huống vừa rồi là CMB với đòn Brayburst từ phía Ho-Oh, và Brayburst đã KO được Pokemon Dialga của Hải Phạm. Anh ấy tung Zekrom là Pokemon cuối cùng, và Pokemon cuối cùng của đối phương là Palkia, và với việc cả hai Pokemon đều đang còn shield thì Zekrom hoàn toàn có thể farm down Palkia từ phía đối phương để giúp Hải Phạm giành chiến thắng trong game đấu này. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Ho-Oh đối đầu với Dialga. Đây có thể xem như là một good league, bởi vì Dialga bắt buộc phải sạc đủ đòn Draco Meteor mới có thể đe dọa được đến Ho-Oh, và Ho-Oh hoàn toàn có thể outbase bởi các đòn Sacrifice hoặc là Brayburst. Đòn Sacrifice đầu tiên đã lấy được shield từ phía Dialga, và
Shaban đã call siêu bay thành công với đòn Ironhead. Ở trận move thứ hai, Shaban quyết định tung đòn Braybird và Braybird đã gần như kết liễu Dialga của đối phương. Ở đấy ngay lập tức swap sang Origin Form Dialga và đối thủ ngay lập tức swap sang Xerneas. Với việc đang up một siêu thì trainer của chúng ta hoàn toàn có thể chỉ việc phải tung ra một đòn Ironhead để lấy siêu của đối phương, mà thêm một đòn Ironhead nữa để kết liễu Xerneas của đối phương. Anh đã siêu chính xác đòn Close Combat đến từ phía Xerneas. Đòn Ironhead đầu tiên đến từ phía Origin Form Dialga đã đi trúng đích và hạ gục được Xerneas của đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương lại là Origin Form Pangia và Draco Meteor đến từ phía Dialga đã lấy được siêu cuối cùng của đối phương. Hai phạm đã tung ra Pokemon cuối cùng của anh ấy là Zekrom, và có lẽ trong tình huống này Zekrom có thể hoàn toàn one shield và farm down Pangia của đối phương. Không như vậy là anh ấy đã quyết định chọn thả Fusion Ball ngay lập tức. Fusion Ball đã dễ dàng KO được Pangia Dialga của đối phương, còn của HP và Zekrom dễ dàng farm down Pokemon này đem về chiến thắng cho Hải Phạm ra cuối game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Ho-Oh Mirror League một lần nữa. Cả hai Pokemon Ho này đều có chỉ số tương đối là giống nhau, do đó CMB sẽ được quyết định bởi xem trainer nào may mắn hơn mà thôi. Và lần này Shaban đã may mắn hơn khi đã được ra đòn trước. Braybird đã đi trúng đích và khiến cho HP của Ho-Oh bên phía đối phương giảm còn rất sâu. Đối phương quyết định tung một đòn Braybird để lấy được siêu đầu tiên từ phía Shaban. Ngay lập tức cả hai đều swap sang Origin Form Dialga. Đây có thể là một mirror team hoàn toàn. Nếu như mình không nhầm thì Pokemon ở backline của đối phương cũng có thể là Zekrom. Ngoài ra cũng có thể là Pangia hoặc là Reshiram chẳng hạn. Hải Phạm vừa đao siêu thứ hai và đã siêu chính xác đòn Raw Time đến từ phía Dialga của đối phương. Anh ấy phản lại đòn Ironhead và tiếp tục một đòn Ironhead đến từ phía Dialga. Ironhead đã KO được Dialga của đối phương, nhưng không, Pokemon cuối cùng của đối phương lại chỉ là Xerneas. Và với việc anh ấy đang bị down cả hai shield và đối thủ vẫn còn đầy đủ hai shield thì khó cho trainer của chúng ta để có thể lật kèo trong game đấu này. Moonblast đã KO được Dialga. Ho-Oh của Hải Phạm quay trở lại và cách duy nhất của anh ấy đó chính là thực hiện các đòn. Như vậy là đối phương không siêu đòn Sacrifice lên trên của Xerneas, và điều này đã tạo cơ hội cho Hải Phạm có thể giành chiến thắng trong game đấu này. Anh ấy swap sang Zekrom và Ho-Oh của đối phương bắt buộc phải đầu hàng, bởi vì đối phương nhận ra họ không còn bất cứ cơ hội nào để giành chiến thắng. Các trận đấu PvP ở giải Master League Open của mình trong ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn trainer Shaban Hải Phạm đã cung cấp cho mình những trận đấu tuyệt vời để gửi đến cho các bạn. Một lần nữa hy vọng rằng team Ho-Oh League backline gồm hai rồng, đó chính là Dialga và Zekrom, sẽ giúp các bạn lao rank Master League thật tốt trong những ngày còn lại của mùa này. Mình hy vọng rằng nếu như các bạn thích các team và các tip của mình và cho rằng những team và tip của mình đưa ra có hiệu quả giúp cho các bạn đến PvP tốt hơn, thì hãy vui lòng để lại cho mình một like, một comment, một subscribe và đặc biệt là share các video của kênh Thunderstorm Pogo ngày càng rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo cho mình động lực để tiếp tục làm ra những video có giá trị cao hơn gửi đến cho các bạn. Nhớ share, nhớ like và comment nha các bạn. Nếu không subscribe thì có thể đánh không lên đâu đấy. Xin chào tạm biệt cả nhà.